Chào hết tất cả các bạn nha. Bây giờ mình không có thời giờ, mình mình nói nhanh vào vấn đề hôm nay mình muốn thưa. Trước khi mà mình chia sẻ với nhau đó, chúng tôi muốn chúng ta cùng có với nhau một phút mặc niệm để tưởng niệm đến những nạn nhân vừa bị thảm sát ở tại Las Vegas, Hoa Kỳ. Một cái cuộc thảm sát xảy ra ngày 1 tây tháng 10 đã gây một cái sự kinh hoàng cho California của nước Mỹ nói riêng và của nhân loại nói chung. Và đó là những cái chủ nghĩa và những cái tư tưởng mà áp đặt cái suy nghĩ của mình lên trên người khác. Có nghĩa là nếu ai không đi cùng tôn giáo với mình, không cùng mục đích chính trị với mình, không cùng quan điểm với mình, thì những kẻ đó là kẻ thù và mình phải tiêu diệt. Dẫu rằng những người đó chính là những người rất là vô tội, những người có tâm hồn trong trắng ngây thơ, như là những người đã bị thảm sát ngày hôm nay ở tại Las Vegas, Hoa Kỳ, và cũng như là những cuộc thảm sát khác đã xảy ra khắp nơi trên thế giới, từ Ispanis, Italy hay là Paris dân dân, Nice dân dân, đều là những người vô tội và họ đã bị chết thảm khốc bởi vì chủ nghĩa cực đoan, bởi vì chủ nghĩa áp đặt cái tư tưởng, cái niềm tin của mình lên trên người khác. Nên trước khi mà đi vào cuộc nói chuyện của chúng ta hôm nay, xin các bạn cùng chúng tôi một phút mặc niệm để thương tiếc và cầu nguyện cho những nạn nhân. Dạ, mời các bạn nha. Dạ, cảm ơn các bạn rất là nhiều. Kính thưa các bạn, giờ chúng ta trở lại với đề tài của chúng ta, bởi vì ngày hôm nay chúng ta biết cả trên thế giới này hàng ngày không biết bao nhiêu thảm họa, mà chúng ta còn có được một đời sống bình an, đặc biệt là chúng ta, những người đồng bào của chúng ta may mắn ở được những cái đất nước tự do và có những cái điều kiện mà tiến thân cho con cháu của mình học hành, thì đó là một cái điều phúc đức rất là lớn. Vì vậy chúng ta cũng nên dành những cái điều đó, những cái điều gì mà chúng ta có cho những đồng bào bất hạnh của chúng ta lại tại quê nhà, và không riêng về đồng bào chúng ta, và nếu có thể được thì chúng ta cũng chan hòa cái tình thương yêu của mình đến với nhân loại mà trong cái tầm tay chúng ta có thể làm được. Kính thưa các bạn, thì hôm nay chúng ta đến đây đó là tôi thưa chuyện với các bạn một chuyện là hôm trước đó là tôi có thưa là trong những ngày tới đó tôi sẽ có những cái bước đường bôn ba, và tôi không có điều kiện để có thể live stream hàng tuần để có thể gặp gỡ các bạn như là lòng của tôi rất là hạnh phúc và ước mơ. Tuy nhiên thì nếu có những gì mà cần quan tâm, chúng tôi cũng sẽ tìm những nơi có net, những nơi có điều kiện để có thể chúng ta có thể chia sẻ cùng nhau. Và cũng như hôm đó tôi cũng có thưa với quý vị và các bạn, tôi sẽ trở lại để thưa với quý vị và các bạn một cái chủ đề, đó là về lá gan của luật sư Trần Kiều Ngọc. Tôi nghĩ rằng cái người viết cái chủ đề đó dẫu là có thiện cảm với cô Trần Kiều Ngọc, nhưng mà cái tên mà lá gan của Trần Kiều Ngọc để đặt cho vấn đề, cho cái câu chuyện xảy ra đó mà chúng ta thấy xôn xao, tốn rất nhiều bút mực của cộng đồng trong một vài tuần lễ qua đó, thì chúng tôi thấy là nó cũng hơi quá đáng. Vì cái chuyện mà chúng ta đang đấu tranh cho quyền tự do ngôn luận, mà thì cái chuyện tự do ngôn luận mà người ta đang phát biểu chính kiến của người ta có quyền phát biểu chính kiến, có quyền phát biểu lên cái lập trường tư tưởng của mỗi con người, thì lại nghĩ đó là cái lá gan. Mà nếu mà nói là đã gan để mà nói những điều đó thì có chẳng khác nào chúng ta đang sống với cái chế độ độc tài đảng trị, mà khi mà nói ra là phải là gan lắm, anh hùng lắm mới được nói ra cái sự thật, bởi vì xung quanh đã bị phong tỏa những cái điều mà cấm kỵ rồi, giống như là đã bị cấm giận như đó. Dạ, kính thưa quý vị và các bạn, thì trước tiên thì chúng tôi xin phép được trả lời một số câu hỏi, đặc biệt là những câu hỏi mà của quý vị phản bác nhé. Còn những cái câu hỏi mà của quý vị đồng thuận thì chúng tôi xin miễn trả lời, bởi vì chúng tôi đang cần nói chuyện với những người phản bác tư tưởng chúng tôi. Trước tiên thì chúng tôi xin được trả lời ông Thái Nguyên. Hôm đó ông có viết cho tôi rằng tôi trông chị cũng là người có học thức, tại sao chị làm như vậy? Thì tôi không có hiểu cái chữ như vậy là như thế nào. Đối với tôi như vậy là phải clear cái như vậy này ra làm sao. Tôi nói là chị có thể làm như vậy, hay ông có thể làm như vậy, bà có thể làm như vậy, không biết như vậy là như thế nào.
Cho nên tôi có hỏi ông là như vậy là như thế nào, thì ông có trả lời cho tôi biết là như vậy là tại sao chị lại lấy hình của Trần Kiều Ngọc để làm hình đại diện cho chị. Xin thưa, tôi xin trình bày với ông, nguyên tắc đó là không ai có quyền lấy hình của người khác để làm đại diện cho mình trên cái Facebook đó, đó là cái luật không được quyền. Nhưng tôi xin nói cho ông biết là nhưng mà khi mình lấy cái hình của người ta đó làm hình đại diện cho mình đó, mà mình nói rằng người đó là tôi, bức ảnh này là tôi, có nghĩa là xin thưa với ông, có nghĩa là mình lừa đảo, mình dùng ảnh người ta để mình tống tiền, mình làm tiền hay mình lường gạt gì đó, đó là cái điều cấm kỵ của Facebook. Đó là tôi đã trái luật. Nhưng mà không, cái đó là trường hợp tôi là tôi, ai cũng biết Nguyễn Thị Ngọc Hạnh là tôi, và cái hình đó ai cũng biết là Trần Kiều Ngọc. Và còn một điều nữa, khi một chiến dịch nào mà người ta đưa ra đó, chẳng hạn như là We Are One, thì người ta khắp nơi, những người nào ủng hộ We Are One đó, người ta đưa cái hình đại diện của người ta là We Are One. Hay chẳng hạn như là Jersey Dân Quang, quý vị thấy là trong cái chiến dịch mà Jersey Dân Quang đó, thì là everywhere mà người ta ủng hộ Jersey Dân Quang đó, thì người ta đều post cái hình của biểu tượng Jersey Dân Quang là hình đại diện của người ta, để người ta nói lên, người ta ủng hộ cái chiến dịch này. Vì vậy nên tôi thấy rằng cái chiến dịch này, tôi nói thật thưa với quý vị rằng có những người anh em nó từng nhắc nhở tôi một điều là những cái cuộc tranh cãi của người quốc gia mình đó thì không có nên chen vào, không có nên góp ý, không có nên có ý kiến bên này bên kia cả. Cái điều đó là những điều bất lợi nhất của người đang dấn thân trên con đường này. Bởi vì chúng ta biết như vậy đó là chúng ta sẽ vừa lòng một bên và chúng ta sẽ mất lòng một bên, mà tất cả hai bên đều là đồng bào, đều là anh em của chúng ta hết. Vì vậy cho nên những người làm chính trị khôn ngoan thì không ai nên đi can dự những cái chuyện mà tranh cãi. Nhưng mà tôi đã từng nói với quý vị rồi, tôi không phải người làm chính trị, tôi là người có tư tưởng lập trường chính trị và người đang đi đấu tranh cách mạng. Đó là những điều mà tôi thấy rằng sứ mệnh của tôi đối với đất nước, với dân tộc, đặc biệt là với tuổi trẻ Việt Nam, đều là trách nhiệm của tôi. Nếu tôi có thể đóng góp một cái gì đó cho các bạn, cho cái công cuộc chung này, đều là trách nhiệm và bổn phận của tôi. Nên là tôi xin phép thưa, cũng như là có một người anh em có nói với tôi rằng thôi chị ơi, đừng có nói chuyện người ta, mình lo chuyện của mình đi. Tôi đã nói với em rằng chuyện nào là chuyện của người ta và chuyện nào là chuyện của mình. Bây giờ tôi quay xin phá lối các bạn nha, tôi cũng có cái bệnh hơi lề mề cho nên nhiều khi cũng bị quý vị độc giả, thính giả cứ phải là chê trách tôi là cứ nói dài dòng. Và có nhiều người nói rằng tôi đã nói nhiều quá, đánh bóng mình. Tôi xin thưa với quý vị, bất cứ một sự việc nào mà mình trình bày đó, nó đều phải có con người và sự kiện. Vì vậy cho nên khi mà muốn nói đến một sự việc gì đó, thì cái người mà điển hình để mà đem ra mà mình dẫn chứng đó thì là chính bản thân mình. Còn nếu nói như là nếu mình không nói về mình nói về người khác đó, thì mình có thể là mình đã đâu phải là người đâu, mình đâu phải là cái người trong cuộc đâu mà mình hiểu được cái điều đó. Cho nên nhiều khi mình chính dẫn chứng những cái điều kiện của mình, chính bản thân mình, thì quý vị lại cho rằng tôi đánh bóng bản thân. Tất nhiên là chúng tôi cũng không có, chúng tôi rất là lắng nghe ý kiến của quý vị và các bạn. Tóm lại là tôi đã trả lời xong ông Thế Nguyên một câu. Vậy ông hỏi tôi đã trả lời cho ông biết là khi mà người ta ủng hộ một cái sự việc gì đó, ông nên nhớ rằng Trần Kiều Ngọc là người của public figure, là người public figure, là người của quần chúng. Ít nhiều gì cô ấy cũng là người của quần chúng, và có những cái lời phê bình chỉ trích, nhục mạ, sỉ mạ cô thì cũng phải có những người ủng hộ cô, bào chữa cho cô và nói lên những cái lập trường khác biệt. Chúng ta là những người phải hiểu rằng chúng ta sống trong một cái đất nước tự do dân chủ, cái sự thăng tiến, thăng hoa của một đất nước, một xã hội là vì những tư tưởng khác biệt. Và chính những tư tưởng khác biệt này đã làm sự thăng tiến của xã hội, thưa kính thưa các bạn. Chứ nếu như mà chúng ta nghĩ rằng chúng ta phải áp đặt và phải nói theo một khuôn khổ nào đó thì có khác nào cái lo tuyên truyền của Đảng Cộng sản đâu. Dạ vâng, cái câu hỏi thứ hai tôi xin phép trả lời luôn cho ông Thế Nguyên. Và ông nói rằng cô Trần Kiều Ngọc là nói rằng và nhiều người không đồng ý với cô là cô chống cái app chứ không có chống cộng.
trong khi á, trùm của cái ác là Việt Cộng, và ông nói là ông mong cô Trần Kiều Ngọc giải thích. Tôi không biết là cô Trần Kiều Ngọc có giải thích cho ông không, nhưng mà có thể ông cũng thể nói với tôi rằng cô Trần Kiều Ngọc là một luật sư, là người có đủ khả năng để giải thích. Nhưng mà tại sao tôi đâu có cần phải giải thích hay là bào chữa dùm cho cô? Tôi xin phép được thưa, tôi đã nói với ông rồi, là khi mà một người có Biblis á, là người của quần chúng, thì trong đó có những người chống đối cô, và cũng trong đó có những người ủng hộ cô, có những quần chúng ủng hộ cô. Tôi là một trong những người quần chúng ủng hộ cô. Tôi khẳng định với quý vị như vậy. Tại sao tôi phải khẳng định như vậy? Bởi vì cô là người tuổi trẻ dấn thân, tôi là một trong những người hỗ trợ tinh thần tuổi trẻ dấn thân, trong đó có Trần Kiều Ngọc. Dạ vâng, thì tôi xin phép được thưa là đáng lý ra đó là tôi không có can dự hay nói là involve vô cái sự việc như vậy, vì tôi rất là bận rộn. Tuy nhiên á, tôi nói thật với quý vị là hôm đó tình cờ tôi có vào Facebook á, thì tôi thấy có trôi một cái dòng về Trần Kiều Ngọc rất là nhiều hình ảnh, và cái xót xa của tôi á, mà làm cho tôi phải lên tiếng cái sự việc này đó là vì tôi thấy á, là cô á, mặc chiếc áo dài màu vàng, và cô khoác lên cái lá cờ vàng chính nghĩa, lá cờ màu vàng ba sọc đỏ, lá cờ biểu tượng của tự do và của nền đệ nhất và đệ nhị Việt Nam Cộng Hòa. Thì chính quý vị, một số người không hỗ trợ cô Trần Kiều Ngọc đó, đã gạch chéo cái hình của cô lên cái lá cờ đó và viết những dòng chữ là diệt Giang Trần Kiều Ngọc. Đây là những điều mà tôi nói thật với quý vị là chính quý vị đó, nếu mà quý vị mà không làm những cái bức ảnh này đó để mà hạ nhục, mà bôi nhọ Trần Kiều Ngọc đó, thì tôi sẽ không có đến đổi mà tôi phải là dành hết thời giờ để phải nói việc này. Nhưng mà tôi nói thật là tôi rơi nước mắt. Tôi nhìn cái hình đó tôi rất là đau. Bởi vì cái vấn đề của tôi đau á, thì quý vị nói rằng quý vị tự do ngôn luận, mà tự do ngôn luận đến mức độ mà tự do sỉ nhục, tự do hạ nhục người khác. Và cùng đồng thời đó có một cái dùng tách chat là diệt Giang Trần Kiều Ngọc. Nếu mà chúng tôi mà nói không đúng đó, không phải là diệt Giang á, thì cứ đi kiện chúng tôi đi. Đây là một việc mà tôi khẳng định là chỉ có cộng sản mới làm việc này. Bởi vì cộng sản đó mới là chế dầu vô lửa, và muốn Trần Kiều Ngọc á, dùng cái bằng cấp luật sư để đi tranh tụng cái chuyện này, và để đẩy cho người quốc gia hai bên một cuộc chiến tương phàn. Ngư ông đắc lợi, là cộng sản đắc lợi. Và cộng sản đó, thì vì vậy cho nên chúng tôi xin phép với quý vị một điều nha. Tôi nói thật, tôi là người chống cộng hết mình nè, và tôi là người chủ trương, phải nói là chủ trương tiêu diệt cộng sản, chứ không phải chủ trương chống cộng bình thường. Nhưng mà tôi muốn nói với quý vị, nếu quý vị nói là cái chuyện chống cộng đó, thì tôi xin phép thưa với quý vị rằng chống cộng hay không đó là cái quyền của mọi người. Xung quanh nhà của quý vị, và ngay cả trong gia đình quý vị, nói xin lỗi ha, ngay cả vợ con của quý vị, con cháu của quý vị đó, hẳn nhiên có tất cả mọi người đều chống cộng chứ. Quý vị có thể đem cái lý tưởng, cái phương thức chống cộng này để áp đặt cho vợ con, cho gia đình của quý vị chưa? Quý vị phải tự nói một điều trung thật đi. Quý vị phải kêu hết con cái của mình ra để hỏi con bây giờ bố hay là mẹ muốn đặt cho con chống cộng như thế này nè, thì các con của quý vị sẽ có câu trả lời cho quý vị. Dạ vâng, cái chuyện chống cộng hay không đó là quyền của cá nhân mọi người. Mà nếu chúng ta xỉu dương tinh thần chống cộng đó, thì chúng ta phải có xin lỗi, trước tiên đó chúng ta phải có tư cách của một con người đang xiển dương tinh thần chống cộng. Bên cạnh đó chúng ta phải có chiến thuật, chiến lược để thuyết phục tuổi trẻ đi theo phương hướng của chúng ta. Đó là chúng ta đang sống và làm việc, hành xử với tư cách của một con người sống ở cái đất nước dân minh, nhân bản. Chứ chúng ta không phải là sống trong một cái đất nước cộng sản, cái đất nước, cái chế độ áp đặt độc tài, để áp đặt người ta là anh phải chống cộng theo kiểu tôi, anh phải làm theo kiểu tôi, anh mới là chống cộng, anh làm sai thì anh là diệt cộng. Đó là những cái điều mà chúng tôi thấy rằng nếu như đất nước của chúng ta phải nói là đang trong cái cơn uất hận, uất thù và uất nhục tận cùng.
Mà anh em của chúng ta, những người còn lại ở đây, những người đang chiến đấu ở đây lại tàn sát nhau vì một lời nói của một người trẻ. Lời nói của một người trẻ này, tôi xin phép với quý vị rằng xung quanh quý vị đó có những người không chống cộng không? Quý vị hãy tự nhìn đi, xung quanh quý vị đó có người không chống cộng không? Nhưng mà quý vị nghĩ là những người nào không chống cộng thì người đó là diệt giang không? Chống cộng hay không là quyền của mọi người. Những người diệt giang là khi nào những người tiếp tay với cộng sản, những người đã phải nói là vì quyền lợi của mình mà làm hại quốc gia dân tộc, người đó mới là diệt giang. Nhưng mà quý vị đã áp đặt cho một người trẻ dấn thân chỉ vì một câu nói chúng tôi không chống cộng, chỉ chống cái ác. Tôi xin thưa với quý vị rằng quý vị đã dùng bao nhiêu bút mực của một người lớn, có một tư cách của một người trưởng thượng, của một người có lý tưởng để xưởng viên tinh thần chống cộng, để quý vị đánh gục niềm tin, đánh gục tinh thần của một thế hệ trẻ. Tôi nói xin lỗi với quý vị nha, cái ác từ đâu có, cộng sản từ đâu ra? Quý vị nói rằng ai là người sanh ra cái ác? Cộng sản là người đã gây ra tội ác phải không? Đúng vậy, trên thế giới này người ta đã biết là cộng sản là người gây ra tội ác. Nhưng xin thưa với quý vị, giữa cái ác và người cộng sản, ai là người đẻ ra cộng sản vậy quý vị? Cộng sản là người hành xử cái ác, nhưng ai là người sinh ra cộng sản vậy? Xin thưa với quý vị, chính là cái ác sinh ra cộng sản. Bởi vì cộng sản nó có sau, cộng sản có sau Marx Engels, và chủ nghĩa cộng sản là Engels, Marx là những người phát minh ra cái chủ nghĩa này. Và chính Lenin, Mao Trạch-đông, Hồ Chí Minh và những kẻ độc tài, những tên đại ác đã dùng nó như là một cái chủ nghĩa bành trướng cái tội ác. Vì vậy cho nên chính cái ác đẻ ra cộng sản, không phải cộng sản chỉ là cộng sản đẻ ra cái ác. Nhưng mà tôi nói là tôi không lý luận, tôi nghĩ là trong các bạn đều là người đúng hết. Mỗi con người đều có cách nhìn, có cái đúng như thế nào. Đối với cô Trần Kiều Ngọc, tôi khẳng định rằng chúng ta nên có một cái nhìn bao dung, có một cái nhìn chân thành, một cái nhìn nhưng mà không phải là tha thứ. Bởi vì tại sao? Vì cô không có lỗi lầm gì để phải cần ai tha thứ, và không có ai có tư cách để tha thứ hay không. Bởi vì đó là tư tưởng tự do ngôn luận, tự do phát biểu của cô. Tôi hỏi quý vị, trong chúng ta, quý vị không cần bao nhiêu tuổi, tôi năm nay cũng hơn 60 tuổi rồi. Còn quý vị bao nhiêu tuổi? Quý vị có từng ăn cơm đổ chưa? Có ai trong chúng ta nói rằng tôi chưa bao giờ nói dấp, tôi chưa bao giờ nói lỡ lời, và tôi chưa bao giờ ăn cơm đổ không? Huống gì cô không có ăn cơm đổ, cô không có lỡ lời, cô đang nói một cái lập trường của một tuổi trẻ. Kính thưa, chúng tôi không phủ nhận trong quá khứ bậc đàn anh của chúng ta đã có nhiều đóng góp, có nhiều hy sinh và có nhiều viết lên những trang sử oai hùng, những trang sử lẫm liệt. Nhưng những cái trang sử của chúng ta đó, nó là thời kỳ của 30, 40, 50, 60 và 70. Đó là những cái điều mà chúng ta cần nên nhớ rằng những cái trang sử của chúng ta đó, không có trong lịch sử, không có người nào làm lịch sử và chính mình viết sử hết. Chính thế hệ tương lai sẽ là người nhận định và sẽ là những người viết sử. Tất cả những người sử gia ngày hôm nay họ viết lại lịch sử, họ đều là thế hệ hậu sinh. Vì vậy sự phán xét của tuổi trẻ chính là sự phán xét thật sự của lịch sử. Quý vị không thể nào, chúng ta không thể nào phủ nhận và coi như là tuổi trẻ không biết gì, và là tuổi trẻ là có thể là chúng ta có thể trù dập như vậy. Giờ chúng tôi quay trở lại một điều chúng tôi đã thưa với quý vị rồi, tận diệt cái ác là tận cùng gốc rễ. Tận diệt cái ác mới là thật sự đem lại hạnh phúc, tự do và thật sự của đất nước Việt Nam, cho dân tộc Việt Nam của chúng ta. Tận diệt cộng sản, thật xin lỗi với quý vị, là điều rất cần thiết. Nhưng mà tôi xin lỗi với quý vị nha, nếu như bây giờ chúng ta không có khả năng tận diệt được cộng sản nha, bây giờ cộng sản, cái chủ nghĩa cộng sản, cái chế độ cộng sản đó, chúng ta thấy là như là các nước Bắc Âu, các nước Đông Âu, hay là những cái chế độ cộng sản mà họ sụp đổ đó, họ đều thay tên hết. Cái chế độ chẳng hạn như thành phố Leningrad bây giờ cũng đổi tên, vân vân, hay là tất cả những cái đất nước mà cái chủ cộng sản cũ đó,
từ là Liên Xô cho đến Hungary, Tiệp Khắc, vân dân, họ đã đều đổi tên hết. Thì một ngày nào đó Đảng Cộng sản Việt Nam họ cũng thấy rằng bây giờ chỉ còn 3-4 nước trên Đảng Cộng sản thôi, bây giờ nó cũng muốn thay hình đổi dạng để tránh cái sự mà cái cường độ chống đối của người dân và cái sự lên án của thế giới về Đảng Cộng sản đó, thì nó đổi tên đi, nó đổi một cái tên nào đó cho cái thay cho cái tên Đảng Cộng sản đó, thì chúng ta nghĩ chắc là sao? Có nghĩa là khi mà cái Đảng Cộng sản nó không còn nữa, nó chỉ còn nguyên cái ác, thì chúng ta không chống sao? Và hay là nói tóm lại, nếu như bây giờ chúng ta đã chống cải thể Cộng sản xong rồi và có một cái chế độ nào đó sau hậu Cộng sản họ đi lên và họ thay đổi cái chế độ Cộng sản, nhưng họ vẫn tiếp tục làm những chuyện độc tài đáng trị, vẫn làm những việc ác với dân, thì chúng ta chống không? Hay là chúng ta không chống nữa, chỉ chống cộng thôi? Sau hết Cộng sản rồi, bất cứ Cộng sản nó đổi tên rồi, nó không còn Cộng sản nữa, nó chỉ còn cái ác thôi, thì chúng ta nghĩ chống cộng à? Đó là những điều mà chúng tôi nghĩ rằng các bạn đều có cái lý lẽ đúng hết, nhưng cái sai ở đây á là gì? Trù nhập nhau. Cái sai ở đây á là gì? Thay vì chúng ta xây dựng với nhau, hay là chúng ta góp ý với nhau, hay là chúng ta thuyết phục nhau, hay là chúng ta đàm luận với nhau, chúng ta tranh luận với nhau, thì lại là hạ nhục nhau. Đây là những điều mà chúng tôi thấy là không thể nào là tưởng tượng. Chẳng hạn như là có một cái quý vị nào đó, quý vị nói là hậu vệ Việt Nam Cộng Hòa, thì tôi thấy cách đây 2 ngày cũng có một cái tổ chức lấy tên là hậu vệ Việt Nam Cộng Hòa, lấy tên là hậu vệ Việt Nam Cộng Hòa. Và trong cái bức thư mà lấy tên hậu vệ Việt Nam Cộng Hòa đó, thì chúng tôi nói thật là có xưng là có rất nhiều quý vị đưa lên và cho là một lá thư rất là xuất sắc, lá thư rất là hay, nghĩa là hay, rất là hay. Đại ý là chúng tôi không biết là hay cỡ nào, nhưng mà quý vị khen ngợi là lá thư rất là hay. Thì, có tên là thư của thanh niên cờ vàng, gửi chị Trần Kiều Ngọc. Nhưng mà trong lá thư này đó, thì tôi nghĩ rằng là nếu mà nói thanh viên cờ vàng và hậu vệ Việt Nam Cộng Hòa ở cái thế hệ năm nay là 20-30 tuổi gì đó, thì đọc cái lá thư đó thì tôi thấy rằng nó không có tính cách ngây thơ và nó có rất nhiều ác ý. Đặc biệt là tôi thấy là một cái sự chia rẽ đã làm quá trầm trọng trong vấn đề này, khi các bạn, nếu sự thật đó là các bạn thanh niên cờ vàng và các bạn là tuổi trẻ, thì tôi xin phép là cái nhập đề của các bạn đó, thì nó đã nói lên tất cả cái mục đích và cái dụng ý của các bạn trong này rồi. Bởi vì khi các bạn xưng hô với cô Trần Kiều Ngọc là chúng tôi hậu vệ Việt Nam Cộng Hòa và cha ông của chúng tôi và chị, cha ông của chúng tôi Việt Nam Cộng Hòa và chị, có nghĩa là quý vị đã đẩy cô Trần Kiều Ngọc ra khỏi vai trò hậu vệ Việt Nam Cộng Hòa rồi. Quý vị đã đẩy Trần Kiều Ngọc về phía bên kia chiến tuyến rồi. Và quý vị cứ nghĩ đi, trong cái việc này đó, mỗi người chúng ta, tôi xin phép thưa với quý vị rằng chúng ta mỗi người hãy bình tâm mà suy nghĩ lại, Trần Kiều Ngọc đã làm gì lỗi chúng ta chứ? Cái chuyện mà người ta tự do phát biểu, tự do ngôn luận, đâu cái quyền nào mà chúng ta đang đấu tranh cho cái gì mà người ta phát biểu cái quyền tự do ngôn luận của người ta đều cắt, quý vị cũng bị cướp đoạt luôn. Và quý vị lại là chụp cho người ta cái mũ nào là Việt Giang, nào là Việt Cộng, rồi nào là bây giờ phải đẩy người ta ra khỏi Việt Nam Cộng Hòa. Như vậy là đã đẩy người ta về phía địch rồi. Tôi nói thật với quý vị đó, cái việc này đó, nó xuất phát là tôi muốn xin hỏi các bậc tôn trưởng, tôi muốn nói một cái điều này là tâm tình cho quý vị nha. Tôi biết là tôi nói chuyện này đó, tôi sẽ bị mất rất là nhiều người thân, nhưng mà tôi không ngại đâu. Tôi là con người đã sanh ra giữa đất trời, tôi muốn sống thật với lòng tôi, không có cái gì mà phải ngần ngại bất cứ điều gì hết. Tôi nói với quý vị rằng tôi chưa bao giờ quen biết với cô Trần Kiều Ngọc, cũng chưa một lần có một cái sự giao tiếp nào, hay là ngay cả làm bạn trên Facebook cũng không có, hình như là không có. Và những cái lúc mà cô được một số đông người coi như là vinh danh và đưa lên là
hình ảnh của vị tổng thống tương lai rồi đó, nữ tổng thống tương lai rồi đó, thì tôi thật sự là tôi cũng nhìn nhân dáng phong cách của cô, tôi cũng rất là trân quý, tôi rất là yêu mến tuổi trẻ dấn thân, không riêng gì Trần Kiều Ngọc. Nhưng mà tôi thì không không có cơ hội để làm quen với cô. Nhưng mà những người mà đang chống đối cô đó, mà ủng hộ ông Hữu Nguyên đó, tôi thì tôi không có quen biết với ông Hữu Nguyên, nhưng mà những người mà ủng hộ ông Hữu Nguyên đó là có những người rất là thân với tôi nói thật với quý vị, không phải là người thân với tôi mà còn là những người ân nhân của tôi nữa. Nếu tôi nói đây đó là vô tình, là chính tôi đã mất những cái người thân, những người ân nhân của mình, nhưng mà vì lẽ công bằng tôi phải nói. Tôi muốn nói thẳng luôn, trong những người ủng hộ ông Hữu Nguyên đó là có bác sĩ Tôn Thất Sơn, là ông chính là người ân nhân của tôi, là người rất thân với tôi, có thể nói với quý vị như vậy. Chẳng hạn như là những lúc tôi hoạn nạn trên bước đường đi gian nan, hay là những cái kế hoạch, những cái khó khăn gì tôi có thể không chia sẻ được với ai, tôi cũng có thể gọi đến ông bà để nói với ông bà về những khó khăn của tôi, và cũng như là những cái chiến lược, cái sách lược chúng tôi đi tới, hay là chúng tôi đang gặp những cái khó khăn gì. Và bác sĩ Tôn Thất Sơn cũng đã từng dành cho tôi sự mến thương, ngay cả những lúc tôi đau yếu, hay là những lúc mà nói thật ra là những lúc mà tôi nói chuyện đó, và nhiều khi tôi ho hay là tôi thế nào, ông cũng rất là quan tâm cho tôi. Nhưng mà tại sao hôm nay ông là cái người đang đứng bên những người chống Trần Kiều Ngọc, và tôi là người ủng hộ Trần Kiều Ngọc? Thì cái đó là quý vị biết là mỗi người chúng ta không phải là người nào là cái người thân của mình, người ân nhân của mình, người giúp mình, là họ nói cái gì mình cũng phải làm y như vậy. Không, tôi không như vậy. Ơn ra ân, cái chuyện gì tôi vẫn nhớ ơn ông. Và nhưng mà tôi biết ông là người quốc gia chân chính, ông là người rất có lòng. Nhưng đây là quý vị biết là ở cái thế hệ của quý vị đó đó, là những người đó là cái thế hệ 40, 50, thế hệ hay là trên nữa, thì điều đó là những người lớn tuổi, và đó là những người sống nhiều cho quá khứ, và cứ làm khăng khăng với cái quá khứ của mình, và từ cái chỗ sống nhiều cho quá khứ đó thì nghĩ rằng cái hành xử như vậy đó thì mới là đúng nhân dân. Thì đó, nói tóm lại là có thể nói là những cái bậc trưởng thượng khó tánh thôi, chứ còn ông không có một cái ý gì, không, các quý vị này hoàn toàn không có ý gì xấu đâu. Nhưng mà chính cộng sản đó, họ đã giật dây, nó thấy như vậy đó, nó chụp giật cái cơ hội này, để nó giết cả hai bên, nó đẩy cả hai bên tàn sát nhau. Và cái quan trọng nhất á, là nó đẩy làm sao để cô Trần Kiều Ngọc chịu hết nổi và đi kiện mấy quý vị này, để nó dấy động lên một cái tình trạng là bây giờ chú quý vị thấy không, chẳng hạn như tôi nói với quý vị nghe nè, tất cả những người ở trong nước á, những người nào đấu tranh á, các bạn trẻ ở trong nước á, đều bị ở ngoài chụp mũ là đấu tranh cụi hết, đấu tranh dỗm hết, đấu tranh kiếm tiền hết, mà chẳng biết là có được gửi bao nhiêu tiền, nhưng mà cứ phải chụp mũ người ta cái đấu tranh kiếm tiền để vô hiệu hóa người ta, để coi như là đánh mất cái chính nghĩa của người ta. Vì các người đã đấu tranh mà kiếm tiền rồi thì còn gì chính nghĩa nữa. Thì đó, vô tình đó là nói xin lỗi là chúng ta đã giết những người những cái tâm huyết đó, của đất nước đó, thay cho Việt Cộng rồi. Chẳng hạn như hôm đó là em Nguyễn Viết Dũng đó, sau khi ở tù ra thì không biết bao nhiêu người đánh em và cho em là chống cộng cụ vân vân, thì bây giờ đó em đã bị bỏ tù nữa đó, thì ở ngoài này đã làm gì cho em? Dạ, đó là những cái điều mà chúng tôi xin phép với quý vị như vậy. Trong khi bây giờ đó, giặc phương Bắc đang bao vây đất nước chúng ta trùng điệp, chúng ta có thể nói rằng nếu quý vị đang ở trong những các vùng biên giới Tây Nam, hay quý vị đang hoạt động trong các vùng Đông Nam Á, quý vị sẽ thấy rằng Tàu nó đã chiếm đoạt hết Đông Nam Á rồi. Cho nên là chúng ta phải hiểu rằng đây là một cái nguy cơ cho đất nước chúng ta trùng trùng. Chúng ta không cần phải đợi một thế lực nào để có thể bảo vệ đất nước chúng ta, mà chính dân tộc của chúng ta đã đến lúc phải đoàn kết dân tộc để cứu nước. Tôi xin lỗi quý vị, đoàn kết dân tộc khác hơn hòa hợp hòa giải với dân tộc, với cộng sản nha quý vị nhé. Đó là những điều mà chúng ta phải rõ ràng ranh giới như vậy. Đối với người cộng sản không bao giờ có dân tộc, bởi là tại sao? Tập đoàn Cộng sản đã là tập đoàn thái thú của Cộng sản Tàu rồi. Chúng ta phải phân định rõ ràng giữa giặc ngoại thù phương Bắc và tập đoàn thái thú của Cộng sản, của giặc Tàu. Nó khác hơn là dân tộc Việt Nam của chúng ta và những nạn nhân của cái chế độ Cộng sản này. Và những nạn nhân của chế độ Cộng sản này đó, không phải riêng là
không phải riêng là người dân bình thường hay là người quốc gia đâu, và ngay cả những người ở trong cái chế độ cộng sản cũng là nạn nhân của chế độ cộng sản nữa quý vị. Cho nên chúng ta phải có nhìn một cái nhìn về dân tộc của chúng ta. Chúng ta có thể khác biệt nhau về tổ chức, khác biệt nhau về phương cách đấu tranh, nhưng chúng ta phải có chung một ý chí là bảo vệ gian sang tổ quốc của chúng ta. Và kính thưa quý vị và các bạn, vì vậy cho nên chúng tôi xin thưa là trong cái công tác, trong cái cuộc đấu tranh, đôi lúc khi chúng ta không những là phải có binh giận, dân giận và phải có địch giận. Quý vị nghĩ rằng cái công tác địch giận nó vô cùng quan trọng. Nếu như chúng ta không địch giận được mà để cho địch đó mà chĩa mũi súng chống địch, hoặc giả là địch buông súng để trở về với dân tộc, để trở về với chúng ta, để bớt đi cái thực lực của kẻ thù, mà chúng ta cứ nghĩ rằng hãy ghim vào, phải làm sao để cho nó cầm chắc cái nòng súng như thế này. Bởi tại sao? Bởi vì khi mà họ lại nghĩ rằng nếu chúng ta không có những công tác địch giận, họ nghĩ rằng thì ra bây giờ chúng ta biết cái chế độ độc tài cộng sản này nó thối nát, nó xấu xa rồi, nhưng nếu bây giờ chúng ta quay mỗi súng về đó, chúng ta buông súng, không bảo vệ cái chế độ này, thì những người Việt Nam Cộng Hòa họ cũng sẽ tiêu diệt chúng ta, bởi vì họ có cái chủ trương tàn sát nữa. Vì vậy đất nước và dân tộc của chúng ta sẽ đi về đâu khi chúng ta phải chủ trương tàn sát nhau? Và chúng tôi xin thưa rằng hãy tàn sát cái ác và tàn sát những cái chế độ độc tài đảng trị đang cai trị sắc máu lên dân tộc của chúng ta, tàn sát cái tập đoàn Jobu ở Ba Đình, thái thú của giặc Tàu, chứ không phải chúng ta có thể tàn sát hết tất cả nạn nhân của cộng sản. Chúng ta có khả năng để tàn sát không? Hay là chúng ta chỉ là giống như là cha Lý nói là khối NATO, no action, talk only. Dạ, kính thưa, đó là những lý do. Chẳng hạn như quý vị nói chống cộng, tôi rất hoan nghênh quý vị, nhất là nếu đây là các em thanh niên cờ vàng có cái tinh thần chống cộng, thì đây là sự sống còn của dân tộc, sự sống còn của dân tộc ở cái tinh thần quyết tâm chống cộng này của quý vị. Nhưng mà cái lời nói quyết tâm chống cộng này đó cũng đã tốt rồi, đã hay rồi, nhưng mà chúng ta nên có hành động chống cộng, hành động cụ thể chống cộng, và đưa đến cái kết quả của hành động này. Đấy là những điều dân tộc này sẽ được cứu nếu như các em có cùng cái hành động chống cộng. Có cách gì đơn giản đâu. Nếu sự thật đó là lá thư của những người bạn trẻ, thì các em là những người tiếp nhận những cái nền tự do dân chủ của thế giới này. Các em hiểu là người ta tranh luận với nhau về một cuộc đề ba, một cuộc debate rất là công bằng. Nếu như bây giờ các em nghĩ rằng chị Trần Kiều Ngọc đã nói như cái đó là sai, các em, tôi mời chị một cuộc tranh luận, các em hãy đưa lập trường của các em. Đó là một cái cuộc đề ba rất là công bằng, mà nếu tuổi trẻ các em làm được như vậy đó, thì đây là cái phúc cho dân tộc, cái phúc cho cộng đồng của chúng ta. Con hơn cha nhà có phúc mà, đâu có thể nào mà con phải khăng khăng. Giống như là chúng ta nói đồ cổ là rất là quý, đồ cổ đồ xưa rất là quý, phải không? Ông bà cha mẹ của chúng ta rất là quý, tổ tiên của chúng ta rất là quý, giống như là đồ cổ vậy đó. Đồ cổ là rất là quý, nhưng đồ cổ chỉ để, xin lỗi, để trưng bày, để tôn thờ, để chiêm ngưỡng. Đồ cổ không có thể sử dụng trong một cái giai đoạn của thế kỷ 21 này, không thể áp dụng để sử dụng trong cái thế kỷ khoa học hiện đại này. Đó là những điều cũng chẳng hạn như các bạn, nếu như các bạn thanh niên cờ vàng, nhưng mà các bạn trong cái này đó, các bạn hãy tự đọc lại cái lá thư này, vậy mà cũng có những người lớn khen ngợi hoan nghênh hết mình các bạn, thì thôi chúng tôi cũng không có ý kiến gì, bởi vì đó là cái quyền tự do, quý vị cũng có thể khen ngợi. Nhưng mà tôi xin phép quý vị, bây giờ tôi không có lý luận với quý vị, tôi không có lý luận là cái điều của cô Trần Kiều Ngọc đó là hoàn toàn đúng tuyệt đối, hay là quý vị sai, hay là như thế nào hết. Có nghĩa là đối với tôi, cả lập trường chống cộng và lập trường chống cái ác đều đúng cả. Chống cộng hay chống cái ác cũng là như nhau. Nhưng mà cái điều quan trọng của tôi muốn hỏi chúng ta tự đặt lại câu hỏi với nhau rằng mục đích chúng ta đem cái sự việc này mổ xẻ, mục đích là gì? Mục đích mà chúng ta đem cái câu nói của Trần Kiều Ngọc mổ xẻ trong cái giai đoạn dầu sôi lửa bỏng của đất nước, mục đích là gì? Hẳn nhiên ai làm cái gì cũng có mục đích hết. Mục đích là để xây dựng tuổi trẻ, mục đích là để đưa ra một phương cách tốt đẹp hơn, mục đích là để muốn có nhiều người làm theo một cái phương hướng nào đó,
hay là tóm lại mục đích xây dựng hay là mục đích tiêu diệt? Thì tự chúng ta sẽ có câu trả lời. Nếu chúng ta nói rằng tôi nói đây những điều này vì sai, tôi không đã kích Trần Kiều Ngọc mà vì tôi chỉ muốn xây dựng chứ không có tiêu diệt. Nếu mà đã xây dựng thì ngôn ngữ nào, cách hành xử nào để xây dựng? Có nên dùng những từ là diệt Giang này, diệt Cộng kia hay không? Tại sao lại là diệt Giang? Tất cả những đảng Cộng sản đều có trên thế giới này. Chẳng hạn như tại Mỹ cũng có Mỹ Cộng, tại Pháp cũng có diệt, cũng có Pháp Cộng. Thì những người đó họ là Giang hay sao? Tại ở xứ Pháp này có ai kêu những người đảng Cộng sản Pháp là Pháp Giang không? Và cả Cộng sản Mỹ đó cũng đang có Cộng sản Mỹ ở bên nước Mỹ đó, có ai gọi là Mỹ Giang không? Không, tôi khẳng định là không. Và có ai đi kéo biểu tình chống họ không? Không. Tại vì sao? Bởi vì họ không có cái ác. Vì họ là cộng sản nhưng họ đã ở một cái đất nước tư bản. Họ có nhưng mà họ không có cái ác. Nhưng Cộng sản Việt Nam, Cộng sản Tàu và những các nước cộng sản như Bắc Hàn, như là những các nước cộng sản mà đi theo cái con đường mà đó nó là cái chủ trương của cái tập đoàn tội ác. Vì vậy cho nên chống cộng sản và chống cái ác cũng như nhau. Mà chống cộng sản mà để nó mà phải chống nó đó là phải chống ở Việt Nam, chống ở Hàn Quốc, chống ở bên Trung Cộng. Còn nếu như các bạn đi ở bên Mỹ cũng có đảng cộng sản đó, bên Pháp có đảng cộng sản, các bạn kéo đi biểu tình chống cộng sản đi, còn người ta nhìn các bạn ra làm sao? Nếu ở bên Pháp, vì vậy chúng ta sở dĩ chống cộng sản Việt Nam vì nó là tội ác, đơn giản vậy thôi các bạn chứ không phải là các bạn nghĩ rằng những người nào không chống cộng sản là Việt Giang. Ở bên cạnh các bạn đó, ở bên nước Mỹ cũng có Mỹ Cộng đó, các bạn coi lại lịch sử đi. Và bây giờ ở bên Pháp á, có cộng sản Pháp á, nhưng mà nó không có phát triển được. Bởi vì tại sao? Khi mà cộng sản sụp đổ, nó không cách nào phát triển được, nó không cạnh tranh được, nó teo dần và nó tự tiêu diệt. Chứ có ai đi biểu tình chống cộng sản Pháp đó. Giờ kính thưa các bạn, vì vậy cho nên á, tôi nghĩ rằng á, trong cái hoàn cảnh này đó, mà nếu chúng ta lấy cộng tóc mà trẻ làm đôi, tôi nói là nếu mà những người bạn trẻ tôi thì xin lỗi, tôi chia làm hai phần ha. Là người lớn, xin quý vị hãy đem những điều mà quý vị nói với cô Trần Kiều Ngọc đó, ngồi lại nói với chính con của quý vị sẽ có câu trả lời. Kêu con trai con gái của quý vị ra mà nói các cháu hãy đi chống cộng giống quý vị đó. Và hãy nói với các con của quý vị đó, làm tốt hơn cô Trần Kiều Ngọc, hãy làm tốt hơn cô ấy đi, chống cộng theo phương cách của quý vị, đừng chống cộng theo phương cách của cô ấy là chống cái ác. Phải chống cộng và chống theo phương cách của quý vị. Xin quý vị mời gọi chính con cái của mình. Mỗi gia đình đừng có nói là mời gọi đâu xa, hãy mời gọi chính con cái của mình, tự mình sẽ có câu trả lời chính lương tâm mình. Dạ vâng, thì đó là tôi nói với các bậc trưởng thượng và các bậc tôn trưởng. Tôi biết là quý vị đàn anh và quý vị không bao giờ muốn tiêu diệt tuổi trẻ, quý vị không bao giờ muốn tiêu diệt cái mầm sống của Tổ quốc. Sở dĩ tôi lên tiếng như thế này, tôi xưa quý vị là đất nước, tương lai của đất nước thuộc về tuổi trẻ. Nếu ngày hôm nay mà bất cứ vì lý do gì mà chúng ta góp phần để tiêu diệt và đánh gục tinh thần tuổi trẻ, chính là đã đánh gục, đã tiêu diệt tương lai của đất nước. Đó là những điều mà buộc lòng tôi phải lên tiếng với tinh thần trách nhiệm. Tôi hoàn toàn không có ý nghĩ rằng phải tranh luận với quý vị bậc trưởng thượng, bởi vì tôi không có thời gian. Nhưng tôi thật không chịu đựng nổi khi mà tôi đọc thấy những cái hình ảnh là gạch chéo hình của cô Trần Kiều Ngọc với cái áo màu vàng Hoàng Anh, có hoàng lá cờ ba sọc đỏ. Quý vị biết rằng và kêu rằng diệt Giang Trần Kiều Ngọc với những lời bỉ bán và thách thức cô đi kiện cái vụ yếu này. Quý vị có biết rằng những việc làm quý vị đó, nếu không phải là Việt Cộng chủ trương giật dây cái việc này, đổ dầu vô lửa để giết cả chúng ta, để giết cả những người quốc gia, đặc biệt là giết cái sự cái tinh thần của tuổi trẻ Việt Nam, thì là đây chính là bôi nhọ lên chính nghĩa quốc gia khi mà quý vị gạch chéo hình cô Trần Kiều Ngọc với lá cờ
vàng ba sọc đỏ và khẳng định đó là Việt Giang. Chỉ là một lời nói thôi đó là Việt Giang. Lời nói rằng chúng cháu không chống cộng, chúng cháu chỉ chống cái ác thôi, đó là Việt Giang, đó là Việt Cộng. Đã đẩy người trí thức dấn thân này về phía kẻ thù, về phía địch. Cộng sản đơn giản thôi. Tại vì đơn giản thôi, đây hồi nào bây giờ đó thấy đa số trong cộng đồng quốc gia của chúng ta đó, thì những cái cuộc họp mặt, những cái cuộc biểu tình dân dân, đa số là những người lớn tuổi. Là phải nói là những người lớn tuổi đưa ra một cái bức ảnh đó, dẫu là tinh thần chúng ta có ngút ngàn đi nữa, nhưng mà khi mà thấy cái bức ảnh đó là đa số người lớn tuổi không đó, thì sự thật đó, là nó thiếu cái sinh khí, nó thiếu cái hào khí, nó thiếu cái sự sôi bỏng, cái bầu nhiệt huyết của tuổi trẻ. Cho nên nó gần đây thấy có luật sư Trần Kiều Ngọc với một cái nhân dáng xinh đẹp, với phong cách dịu dàng, trí thức, thì là rồi lại đứng lên kêu gọi một cuộc đấu tranh tập hợp tuổi trẻ về tự do, dân chủ và nhân quyền. Thì cộng sản nó thấy rung rinh, nó thấy rung rinh, nó thấy rung rinh. Một mình Trần Kiều Ngọc có thể là sẽ rung rinh hơn cả một đôi ngàn ông bà già để ngồi coi như là trong một cái cuộc đàm luận hội luận đó. Nhưng mà một cái người trẻ như thế này có thể có khả năng thuyết phục được những nhóm người trẻ khác, và có thể có khả năng giật dậy những tuổi trẻ trong bất nội. Bởi vì tuổi trẻ trong bất nội cũng sẽ nghĩ một người trẻ trí thức dấn thân ngoài hải ngoại, người ta còn hy sinh, ta còn đi dấn thân, thì lại sao chúng ta tuổi trẻ trong bất nội chúng ta lại phải ngồi yên? Đây là một cuộc tập hợp quần chúng, tập hợp tuổi trẻ một cách rất là hấp lực. Vì vậy Việt Cộng nó phải kiếm cách để mà nó tiêu diệt thôi. Cho nên là khi mà chúng ta đó phải nhìn bằng một cái nhìn sáng suốt, và một cái nhìn đó nó không có một cái định kiến cố chấp, và cũng không áp đặt người ta lên mình. Quý vị thấy cái cuộc khủng bố mà tàn sát những người tuổi trẻ, những người phụ nữ, đàn bà, những người đang chết một cách vô tư. Người ta đang coi một buổi hòa nhạc như hòa nhạc ở bên nước Pháp bị khủng bố giết, hay là một cái buổi hòa nhạc ở tại Las Vegas ở Hoa Kỳ. Đó là chính là một cái chủ nghĩa cực đoan đã áp đặt cái niềm tin, cái tư tưởng, cái suy nghĩ của mình lên người khác, và họ đã giết những người vô tội. Cũng chẳng hạn như ngày hôm nay chúng ta đã giết Trần Kiều Ngọc. Những người đang muốn giết Trần Kiều Ngọc là đã giết một tâm hồn vô tội, một tâm hồn trong sáng, một tâm hồn không có nhẫn đục. Tôi nói thật, nếu như mà quý vị nghĩ rằng cô Trần Kiều Ngọc nói như vậy chưa đúng, thì chúng ta có quyền xây dựng, vì cô là người của Biblis phải không? Cô đang nói chuyện với Biblis, cô đang vận động quần chúng phải không? Chúng ta có quyền xây dựng, chúng ta có quyền góp ý, nhưng mà cái sự xây dựng góp ý đó không phải là như vậy. Và khi mà chúng ta thấy rằng có những thế lực đổ dầu vô lửa, chúng ta phải biết ngăn chặn những thế lực này. Nếu sự thật chúng ta có tinh thần của một người lớn và muốn xây dựng tuổi trẻ, chúng ta phải biết ngăn chặn cái này. Quý vị hỏi tôi vậy chứ là tôi cũng hỏi quý vị tại sao tôi lại dạy. Có nhiều người nói tôi trời ơi chị đi đấu tranh chị bước ra ngoài này, và có nhiều người đang chờ tôi banh xác. Vì đó trời ơi thấy mấy lần nay tôi lên tiếng về cô Trần Kiều Ngọc thì có nhiều người đang chờ nói rằng là bà này chiếc này được khỏi cần đánh bà, chiếc này có nhiều người đó là đánh bà banh xác rồi. Tôi nói thật với quý vị đó hả, tôi không có ngại cống hiến đời mình cho tổ quốc dân tộc đâu, thì tôi cũng có thể hy sinh đời tôi cho tuổi trẻ dấn thân. Tôi thật sự là nói thật, tại sao tôi nói cho quý vị nghe, tôi rất là đau lòng. Tôi nói bây giờ ngày hôm nay đó, quý vị bình tĩnh cùng với tôi để mình nói chuyện với nhau. Chúng ta không có cần phải tranh luận hơn thua, tôi không có muốn hơn thua quý vị. Quý vị là những người ân nhân tôi mà. Tôi nói với bác sĩ Ôn Tôn Thất Sơn là tôi đói lòng, tôi khát nước, ông cho tôi uống nước, tôi đói lòng, ông cho tôi ăn. Ở đây Trần Kiều Ngọc đâu có cho tôi ăn uống miếng nào đâu. Nhưng mà tôi vì lẽ ông nào tôi phải nói thôi. Tôi muốn thưa với quý vị một điều nè, cộng sản bây giờ đó nó đưa du học sinh viên của nó ra, và tôi nói thật luôn, nó đưa cả những người mà đấu tranh dân chủ, hay là những người mà trong cái lò cộng sản nó sản xuất ra đó, những con của cộng sản đó, những con cháu của chế độ cộng sản đó, khi họ bước ra ngoài này, bất kỳ họ đóng bất cứ một cái vai trò gì, quý vị nhìn họ có giống là con em của chúng ta không? Có giống con em hậu vệ Việt Nam Cộng Hòa không? Quý vị, tất cả những sản phẩm mà cộng sản nó đưa ra nước ngoài đó có giống không? Bây giờ tôi nói thật, đáng lẽ tôi không có nhắc tới tên nha, nhưng mà bây giờ cần phải nói, tôi nói một lần để cho quý vị đem ra hai cái dẫn chứng nha.
để quý vị thấy một sự so sánh mà bình tĩnh lại. Đừng có nói xin lỗi, đừng có đem con của mình mà đi chấn nước nữa, đừng có đem con đẻ của mình mà đi chấn nước như vậy nha. Là tôi muốn nói với quý vị đó là quý vị hãy lấy cái hình ảnh của cô Tạ Phong Tần. Cô Tạ Phong Tần là cô đại úy công an cộng sản đó, và cô đã được cộng đồng quốc gia này nè, cộng đồng quốc gia đầy bao dung, đầy nhân bản nè. Một người đại úy công an cộng sản nè đã được cộng đồng quốc gia đầy bao dung, đầy nhân bản nè, vận động cho cổ quốc tế, vận động cho cổ tất cả những giải nhân quyền lớn nhất, từ trở thành để được đệ nhất phu nhân của Hoa Kỳ, tặng cho cổ cái bằng anh hùng, một người nữ anh hùng trong những cái người nữ anh hùng của quốc tế này nữa, của trên thế giới này. Nhưng mà khi cổ bước qua rồi đó, nói thật ngay ra là chính cổ đã đánh không biết bao nhiêu người. Và nếu quý vị vào Facebook của quý vị coi, cổ đã khẳng định cổ không có chống cộng và không làm dân chủ gì hết á, mà cũng không có chống cái ác, thì cổ chỉ làm báo thôi. Và cổ nói là cổ không có dạy gì để đi đấu tranh cho ai hết á.